tiền bạc có phải là tất cả hay không? Sức mạnh của đồng tiền. 7 điều sau còn quý hơn tiền bạc. Ở đời đại đa phần mọi người nói rằng tiền không phải là tất cả. Tiền không quá quan trọng trong cuộc sống đời thường. Tại sao cuộc sống hàng ngày chúng ta lại quay quắt vì tiền? Gần như trong tình bạn, tình yêu, tình anh em, tình gia đình đều bị chi phối bởi đồng tiền. Rất nhiều mối quan hệ tan biến bởi chữ tiền. Tiền nhiều không thừa, ít chắc chắn thiếu. Vui cũng vì tiền, buồn cũng vì tiền. Suy cho cùng đều vì tiền mà ra. Và ở đâu đó có người nói rằng tiền không mua được thời gian, nhưng tiết kiệm được thời gian. Tiền không mua được sức khỏe, nhưng mua được phương pháp chữa bệnh tốt nhất. Tiền không giải quyết được vấn đề, nhưng ít nhất có thể thu gọn lại vấn đề. Nhà lá hay nhà lầu đều không quan trọng, mà quan trọng là vui vẻ sống với nhau. Nhưng mà phong ba bão tố, sấm chớp mưa giăng, vẫn là nhà lá bị thiệt thòi trước tiên. Có tiền chưa chắc sẽ hạnh phúc, nhưng cũng không ai nói không có tiền sẽ hạnh phúc. Có tiền sẽ không khốn khó, không tiền thì vừa khốn khó mà hạnh phúc khó tròn lâu. Tiền cũng không có vai trò gì quá quan trọng, chỉ là có tiền thì có quyền lựa chọn cuộc sống mà thôi. Tiền không mua được tình yêu, nhưng ai đủ dũng cảm để bên nhau mà không có tiền? Hôn nhân đổ vỡ chủ yếu xuất phát từ tiền. Tiền không mua được đam mê, nhưng không ai làm việc vì đam mê mà không cần tiền. Tiền không phải là tất cả, nhưng không có tiền nghĩa là không có gì cả. Vậy tiền là gì? Đơn giản, tiền là đơn vị tiền tệ chính thức của một quốc gia do ngân hàng nhà nước phát hành. Tiền là một chuẩn mực chung có thể so sánh được các giá trị của hàng hóa và dịch vụ nhằm thỏa mãn nhu cầu của con người, và nó mang tính dễ thụ nhận và thường được nhà nước bảo đảm bởi những giá trị. Chắc hẳn bất cứ ai trong chúng ta đều đã từng nghe những câu nói vui như tiền là tiên là Phật, là sức bật của tuổi trẻ, là thước đo lòng người. Tiền không mua được tất cả, nhưng tất cả những thứ muốn mua đều cần đến tiền. Cái gì không mua được bằng tiền thì mua bằng rất nhiều tiền. Mặc dù những câu nói này chỉ mang tính hài hước, có đôi chút châm biếm, nhưng nó lại phản ánh giá trị của đồng tiền trong đời sống xã hội hiện nay. Đồng tiền do con người làm ra, nhưng con người cũng vì nó mà gặp phải nhiều tai ương. Vậy đồng tiền có sức ảnh hưởng như thế nào? Tại sao tiền lại có vai trò quan trọng đến vậy trong cuộc sống? Trước hết, có tiền, ta sẽ dễ dàng giải quyết những nhu cầu về vật chất lẫn tinh thần. Nó giúp cuộc sống của chúng ta trở nên thoải mái, tiện nghi hơn. Nó là điều kiện cần cho nhiều hoạt động của cuộc sống như học tập, ăn, mặc, ở, đi lại. Mỗi việc chúng ta làm đều cần rất nhiều tiền. Hàng ngày chúng ta phải ăn uống để duy trì sự sống. Phải có tiền thì chúng ta mới có thể mua được những loại thực phẩm mà chúng ta cần dùng hàng ngày. Hãy thử tưởng tượng, nếu một ngày chúng ta không có tiền để chi tiêu, không thể mua được những thứ cần thiết cho cuộc sống, lúc đó chúng ta sẽ như thế nào? Không ăn uống, không có những điều tối thiểu để sinh hoạt, chắc chắn sức khỏe của chúng ta sẽ bị giảm sút. Theo đó là rất nhiều hệ lụy. Việc khám chữa bệnh sẽ gặp nhiều khó khăn. Học tập và làm việc sẽ không được đảm bảo. Đồng tiền thật sự có thể quyết định được rất nhiều việc. Có tiền, con người cảm thấy tự tin, và đôi khi đồng tiền còn thay đổi cả tính cách của con người
và sự đánh giá của những người xung quanh. Tiền đem lại nhiều điều tốt đẹp. Chẳng gì tươi tốt bằng vàng, chẳng gì lịch sử vẻ vang bằng tiền. Sự tồn tại của tiền cho phép bạn đánh đổi sức lao động của mình để lấy những thứ bạn coi trọng. Có nhiều lợi ích chính của tiền, bao gồm những điều sau đây. Tiền mang lại cho bạn sự tự do. Khi bạn có đủ tiền, bạn có thể sống ở nơi bạn muốn, chăm sóc những nhu cầu của bạn và thỏa mãn sở thích của bạn. Nếu bạn có thể trở nên độc lập về tài chính và có đủ nguồn tài chính cần thiết để sống mà không cần làm việc, bạn sẽ tận hưởng sự tự do. Hơn nữa, vì bạn sẽ có thể làm những gì bạn muốn với thời gian của mình. Tiền mang lại cho bạn sức mạnh để theo đuổi ước mơ của mình. Có tiền giúp bạn có thể bắt đầu kinh doanh, xây dựng một ngôi nhà mơ ước, trả các chi phí liên quan đến việc có một gia đình, hoặc hoàn thành các mục tiêu khác mà bạn tin rằng sẽ giúp bạn có cuộc sống tốt hơn. Tiền mang lại cho bạn sự an toàn. Khi bạn có đủ tiền trong ngân hàng, bạn sẽ không bao giờ phải lo lắng về việc đầu bù tóc rối, hay về việc có đủ ăn hay không, hay cả việc đau ốm. Bạn cũng có thể ngay lập tức gặp bác sĩ để điều trị. Điều này không có nghĩa là bạn sẽ có đủ khả năng chi trả mọi thứ mình muốn, nhưng bạn sẽ có thể tận hưởng một cuộc sống ổn định. Không ai có thể phủ nhận và từ chối sức hấp dẫn và lợi ích mà tiền bạc mang lại. Đồng tiền còn giúp thỏa mãn những nhu cầu về tinh thần của con người. Bạn muốn đi du lịch, muốn nghỉ ngơi, thư giãn, muốn làm đẹp, bạn cần có tiền. Không ai có thể phủ định rằng việc có nhiều tiền sẽ giúp bản thân có được cuộc sống thuận lợi, nhẹ nhàng hơn. Đặc biệt, còn có thể dùng tiền để làm từ thiện, giúp đỡ người khác, đóng góp cho quê hương, đất nước. Song bên cạnh những giá trị tích cực đó, đồng tiền còn chứa đựng rất nhiều tác động tiêu cực. Tiền từ vị trí là phương tiện duy trì cuộc sống, dần biến chất bởi những tham lam, ích kỷ. Đồng tiền hiện nay mang một sức mạnh thật đáng sợ. Trước kia người ta dùng tiền để thay thế giá trị hàng hóa dịch vụ. Còn ngày nay, rất nhiều thứ trong đời sống vật chất đều có thể mua được bằng tiền. Nó thậm chí đại diện cho quyền lực, danh tiếng, sự trọng vọng trong xã hội. Câu nói, tiền là tiên, là Phật. Thứ gì không mua được bằng tiền thì có thể mua được bằng rất nhiều tiền. Những câu nói này theo đó mà xuất hiện. Lucia May Alcott từng nói, tiền bạc là gốc rễ của cái ác. Quả đúng như vậy. Đồng tiền gắn liền khúc ruột, nó chia cách tình cảm anh em ruột thịt. Vì thế mà bao gia đình phải chịu cảnh cốt nhục chia lìa. Biết bao người vì đồng tiền mà vào tù ra khám, vì đồng tiền mà cướp bóc giết người, vì đồng tiền mà gây nên cảnh chiến tranh chết chóc, máu đổ thịt rơi. Ngày nay đồng tiền đóng một vai trò chính yếu, thậm chí còn quyết định đời sống sinh hoạt của con người. Đồng tiền có thể thay mắt ghép tim, sửa xấu thành đẹp, có thể thay đổi cuộc đời nghèo khổ thành giàu sang tột bực. Quả thực, sức mạnh của đồng tiền làm băng hoại phẩm chất con người. Tiền làm phát sinh nhiều tệ nạn xã hội, nhức nhối lòng người. Thế nên Samuel Johnson đã từng nói, tiền bạc và thời gian là những gánh nặng ghê gớm nhất của cuộc đời. Và những kẻ bất hạnh nhất là những người sở hữu chúng nhiều hơn mình có thể sử dụng. Thật vậy, có tiền lại muốn có thêm tiền. Không có tiền thì tìm mọi cách để có tiền. Đó là gánh nặng cuộc đời cho cả hai. Người có nhiều tiền sợ mất tiền, xài tiền phung phí và thỏa sức hưởng thụ. Người không có tiền bất chấp tất cả, miễn sao có được tiền. Như ông bà ta có câu, bần cùng sinh đạo tặc. Quả thật, giá trị của đồng tiền đối với đời sống con người được xem như gắn liền với nhau.
Đồng tiền đi liền khúc ruột. Tiền bạc không những ảnh hưởng sâu đậm trong cuộc sống con người thôi đâu. Nó còn làm sai lạc cả nhân quần xã hội. Thế thái nhân tình cũng vì thế mà đảo điên cuồng loạn. Với ý nghĩa tiêu cực, đồng tiền có thể giúp người ta có được sự nghiệp danh vọng, giúp thăng quan tiến chức. Đồng tiền có thể bưng bít che giấu sự thật, đảo lộn thị phi, làm ô dù che chở cho người ta nhúng tay vào tội lỗi. Đồng tiền ở đâu thì cán cân công lý nghiêng về bên đó. Chính vì đồng tiền có sức mạnh và quyền năng như thế mà người ta không ngại bỏ thời gian, công sức, bất chấp thủ đoạn, thậm chí bán rẻ lương tâm đạo đức để theo đuổi mục đích kiếm tiền. Tiền bạc mang lại niềm vui và hạnh phúc cho con người, nhưng cũng chính nó cướp đi niềm vui và hạnh phúc của con người. Vì chạy theo đồng tiền mà người ta quên đi những giá trị sống khác, thậm chí đánh mất bản thân. Vì đồng tiền mà người ta sẵn sàng gieo đau khổ cho nhau và làm cho xã hội bất an, điên đảo. Bạc ác chi mi lắm dứa tiền, mi làm nhân loại hóa ra điên. Mi tô mặt nạ đen da trắng, mi xé ân tình thẳng hóa xiên. Mi gác luân thường vào một gió, mi đưa nhân nghĩa xếp hai bên. Mi làm nhân loại đua tranh mãi, bạc ác chi mi lắm dứa tiền. Quốc nghệ. Tuy nhiên, bản thân đồng tiền vốn không phải xấu xa bẩn thỉu. Đồng tiền không có tội. Từ xưa tới nay, người ta vẫn nói là tiền bạc. Đúng là đồng tiền là bạc thật. Từ bạc mệnh, bạc phước, bạc vận, bạc tình, nhiều phần là do bạc tiền gây ra. Không biết đến khi nào con người không phải cần đến tiền nữa. Hiện tại thì rất cần tiền. Càng sợ tiền bao nhiêu, căm ghét tiền bao nhiêu, thì lại là lúc cần đến tiền bấy nhiêu. Đồng tiền tự nó không làm ra tội, cũng như lưỡi dao tự nó không làm ra tội. Chỉ con người sử dụng nó làm ra tội lỗi mà thôi. Tất cả những ảnh hưởng tiêu cực ấy suy cho cùng đều bắt nguồn từ nội tâm tham lam, mưu lợi của con người. Chúng ta hay nói đến tiền. Không có tiền sẽ không làm được gì cả. Nhưng chúng ta lại không nói đến nếu không có sức khỏe, liệu chúng ta có làm ra tiền hay không? Mỗi yếu tố trong cuộc sống đều có giới hạn riêng và luôn luôn có tính hai mặt. Tuy nhiên, chúng ta nhận thức rõ từng mặt của vấn đề, thì chúng ta cũng nhận thức rõ và đúng đắn vai trò của đồng tiền. Nó chỉ là phương tiện, là công cụ cho chúng ta sống tốt hơn mà thôi. Tiền tạo ra bằng công sức của chính mình, sử dụng cho mục đích chính đáng, là tiền trong sạch. Nhiều người thắc mắc tiền liệu có mua được tất cả, bao gồm hạnh phúc hay không? Câu trả lời là không. Tiền không phải tất cả. Tiền chỉ là công cụ để trao đổi và phục vụ cuộc sống hàng ngày. Một gia đình nghèo khó nhưng các thành viên yêu thương nhau chắc chắn sẽ hạnh phúc, vui vẻ hơn gia đình giàu có mà cha mẹ con cái xa cách lạnh nhạt với nhau. Một người làm công việc bình thường, có thời gian cho bản thân, hẳn sẽ vui vẻ hơn người cả ngày chỉ chạy theo mục đích kiếm tiền. Sự thoải mái về vật chất đủ đầy không tạo nên hạnh phúc hay sự mãn nguyện, thậm chí có thể làm cho chúng ta có rất nhiều kẻ ganh ghét, tật đố, muốn hãm hại vì quy luật cạnh tranh để tồn tại. Sống thoải mái về mọi phương diện vật chất là điều tốt, nhưng cảm nhận được bình yên, hạnh phúc mới là lý tưởng sống lâu dài. Sự giàu có cũng làm lộ ra bản chất của con người. Nếu chúng ta là một người hiểm độc, việc trở nên giàu có sẽ khiến người đó trở nên mưu ma trước quỷ hơn. Ngược lại, nếu chúng ta là người nhân từ đức độ, thì việc giàu có đó
sẽ đóng góp lợi ích thiết thực cho xã hội. Khi chúng ta đã quen với nếp sống cao sang quyền quý, mọi nhu cầu đều có người phục dịch, sẽ làm cho cái ngã của ta lớn thêm. Bởi ta nghĩ rằng mình là trung tâm của vũ trụ, là thầy thiên hạ, là ta, là của ta, nên ta càng ngạo mạn, chẳng coi ai ra gì. Nếu ta biết sử dụng đồng tiền đúng chỗ, thì sẽ đem lại lợi ích cho chính mình, gia đình, người thân, và đóng góp lợi ích thiết thực cho xã hội. Chính vì thế, tiền là huyết mạch của sự sống, để mọi người phấn đấu gây dựng bằng tài năng của chính mình, qua sự làm việc đóng góp. Nhưng đừng biến mình trở thành nô lệ của đồng tiền, mà hãy luôn là con người tỉnh táo, biết sống cho đúng, phù hợp với giá trị đạo đức, để đạt được những giá trị cần thiết thực sự. Cố gắng kiếm nhiều tiền để cuộc sống thoải mái, đầy đủ hơn, nhưng tuyệt đối đừng để đồng tiền chi phối và thay đổi bản thân mình, bởi vì đồng tiền không phải là tất cả. Tiền đúng là quan trọng đối với mỗi người chúng ta. Chúng ta không thể ăn no mặc ấm nếu không có tiền. Ta không thể đi chơi, mua những gì chúng ta muốn nếu không có tiền. Chúng ta không thể đi chữa bệnh nếu ta không có tiền. Đúng, tiền quan trọng thật đấy. Nhưng tiền không phải là tất cả. Vì mỗi một giai đoạn trong cuộc đời bạn lại có những nhận thức khác nhau về đồng tiền và cảm nhận hạnh phúc thực sự của mình ở đâu. Bạn nên nhớ, không ai mang tiền ra khoe. Họ chỉ khoe nhau con cái, sức khỏe, niềm vui, gia đình, chứ không ai khoe nhà tôi có bao nhiêu cây vàng, có bao nhiêu miếng đất, có bao nhiêu cái xe. Dưới đây là những chia sẻ về một số điều quan trọng hơn cả tiền bạc, để bạn có thể nhìn nhận rõ hơn và quý trọng hơn những điều bạn đang có, và cảm thấy hạnh phúc hơn trong cuộc sống đời thường nhưng nhiều cám dỗ này. 1. Sức khỏe. Nếu không có sức khỏe, chắc chắn bạn không thể có cơ hội kiếm tiền để trở thành người giàu có. Cuộc sống này không thiếu người giàu. Có một số người giàu có không thể hạnh phúc bởi họ bị bệnh. Ngay cả những khoản tiền lớn không giúp họ cải thiện sức khỏe hay cảm nhận hạnh phúc gia đình trọn vẹn. Nhưng khi có tiền, bạn có thể tránh nhiều vấn đề sức khỏe, như có nhiều cơ hội để có một lối sống lành mạnh. Tuy nhiên, tiền bạc sẽ không bao giờ cung cấp cho bạn sức khỏe hoàn hảo. Có một sức khỏe tốt là điều đáng quý, bởi có sức khỏe là có tất cả. 2. Gia đình. Bên cạnh yếu tố sức khỏe là gia đình. Có lẽ trong tâm trí rất nhiều người, gia đình là một trong những điều làm cho chúng ta thật sự hạnh phúc. Tiền không thể quan trọng hơn những người thân của bạn và các mối quan hệ ấm áp với họ. Tiền không thể thay thế gia đình bạn. Mặc cho tất cả các vấn đề và khó khăn mà bạn có thể phải đối mặt trong cuộc đời, các thành viên gia đình sẽ luôn luôn ở bên cạnh bạn. Họ sẽ hỗ trợ bạn, không phải vì địa vị, của cải của bạn, mà đơn giản chỉ vì họ yêu bạn. Gia đình thực sự là dù ngoài xã hội có sóng gió như thế nào, có bon chen lừa lọc, dối trá ra sao, thì gia đình vẫn luôn là bến đỗ bình yên, luôn bao bọc, che chở cho mỗi chúng ta. Ở đó, bố mẹ vẫn luôn dang sẵn vòng tay đón chờ ta, luôn che chở cho ta giống như một đứa trẻ. Ở đó luôn có những người anh em đã lớn lên với ta từ ngày còn nhỏ, sẵn sàng đồng cam cộng khổ với ta. Nếu bạn đang có một gia đình yên ấm, hạnh phúc, bạn hãy biết trân trọng nó, bởi bạn đang có điều mà nhiều người khác mong muốn cũng không có được. Có bao nhiêu tiền cũng không mua được. Hãy cố gắng dành thời gian để chăm sóc, vun đắp cho nó nhiều hơn. 3. Con cái. Người ta vẫn thường nói, con cái là lộc trời cho, là điều không phải cứ muốn là được.
Hàng ngày đọc báo, chúng ta vẫn thường nghe rất nhiều thông tin rằng có nhiều bạn trẻ vì lỡ đi quá giới hạn mà đi bỏ thai. Nhưng bên cạnh đó ta cũng nghe rất nhiều thông tin về việc có những cặp vợ chồng phải chạy chữa rất nhiều nơi, mất rất nhiều thời gian lại không thể có con được. Đối với nhiều bố mẹ, con cái chính là tài sản quý giá nhất trong cuộc đời của họ. Con cái là quả để bố mẹ sống một cuộc sống sau này viên mãn. Quả ngọt hay chát là do bố mẹ gieo trồng chăm bón. Chính vì vậy, họ có thể bỏ đi tất cả, nhưng không thể nào mà bỏ rơi con mình. Nhiều người còn sẵn sàng hy sinh tất cả cho con, kể cả tiền bạc, tính mạng, tài sản, để thấy sự trưởng thành, phát đạt của con cái. 4. Bạn bè. Chúng ta có thể tưởng tượng cuộc sống không có bạn bè. Họ sẽ chỉ làm cho chúng ta cảm thấy vui vẻ và sẽ ủng hộ chúng ta dù bất cứ điều gì xảy ra. Việc tìm kiếm người bạn thật sự không phải dễ dàng. Nếu những người như vậy ở bên bạn, hãy trân trọng và đánh giá cao họ. Hãy nhớ rằng bạn bè là gia đình thứ hai của bạn. Sự khác biệt chính là bạn có thể tự do lựa chọn bạn bè từ hàng trăm những người xung quanh, nhưng bạn không bao giờ có thể lựa chọn gia đình bạn. 5. Tình yêu. Tình yêu là điều mà chúng ta luôn luôn tìm kiếm, luôn luôn cố gắng để có thể có được nó. Tình yêu ở đây không chỉ có là tình cảm nam nữ, mà còn là tình cảm gia đình, tình bạn bè, tình đồng nghiệp. Những tình cảm đó được xây dựng dựa trên niềm tin, tình yêu thương, sự giúp đỡ, bảo vệ, quan tâm, chăm sóc nhau. Nếu tình cảm mà không được xây dựng dựa trên những nền tảng kể trên, thì sẽ khó mà tồn tại lâu dài. Và cũng khó để khẳng định đó là tình yêu thực sự. Trong xã hội hiện đại, có nhiều người cứ mải mê kiếm tiền, mải mê với cuộc sống, sự nghiệp của riêng mình, mà không dành thời gian cho mọi người xung quanh để yêu thương họ một cách trọn vẹn. Đến một lúc nào đó, họ mới nhìn lại và nhận ra rằng mình đang cô độc bởi chẳng có lấy một ai ở bên cạnh yêu thương và hết lòng vì mình cả. Bạn nên nhớ rằng tình cảm được xây dựng, vun đắp qua một quá trình. Đó là một trong những thứ mà dù có nhiều tiền, có rất nhiều tiền, bạn cũng không thể mua được. 6. Hạnh phúc. Tất cả mọi người trên trái đất không phân biệt tuổi tác, giới tính, địa vị, đều cần hạnh phúc. Mọi người đều có nhận thức khác nhau về hạnh phúc. Đối với người mua một ngôi nhà mới, có thể là khởi điểm hạnh phúc nhất của cuộc đời. Nhưng đối với người khác, có con là sự kiện mong đợi. Khi đau khổ và chán nản, chúng ta sẽ không thể cảm nhận được những thứ đi kèm với hạnh phúc. Bạn nên nhớ rằng hạnh phúc không chỉ đến nhờ sự giàu có. Những người bạn thật sự và cảm xúc tích cực sẽ làm cho bạn trở thành người hạnh phúc nhất trên thế giới. 7. Lòng trắc ẩn. Lòng trắc ẩn là một phần không thể thiếu trong các mối quan hệ của chúng ta với những người khác. Không có tình yêu đích thực và tình bạn thật sự nào mà không có lòng trắc ẩn. Thật khủng khiếp nếu sống trên hành tinh mà con người không có lòng trắc ẩn. Nếu bạn có lòng trắc ẩn trong trái tim, bạn có thể chắc chắn rằng bạn là một người vô cùng giàu có. Lòng trắc ẩn không phải là một cái gì đó bạn có thể mua. Ngay cả những tài khoản ngân hàng kếch xù cũng không giúp ích được gì cho những người có trái tim lạnh giá. Dù cuộc sống giàu sang hay nghèo khó, xin đừng quên rằng tiền bạc không thể trở thành thước đo giá trị của hạnh phúc, mà nó chỉ là một yếu tố, một phương tiện để chúng ta chạm tay đến hạnh phúc. Bởi hạnh phúc của con người có đôi lúc là những điều hết sức giản đơn, bình dị. Minh chứng cho điều này là cuộc sống của những người nghèo khó về tiền bạc, thiếu thốn về vật chất, nhưng trong tâm hồn họ vẫn tràn ngập niềm vui, niềm hạnh phúc,
bởi sự quan tâm, che chở và yêu thương lẫn nhau. Họ đã dùng những giá trị đích thực và cao quý để đong đầy hạnh phúc của bản thân. Từ những gì đã phân tích, chúng ta có thể thấy rằng mối quan hệ giữa tiền bạc và hạnh phúc hết sức phức tạp. Bởi vậy, con người cần cân bằng cuộc sống vật chất và tinh thần để đạt tới hạnh phúc. Không nên chạy theo sự cám dỗ của đồng tiền mà bỏ quên việc chăm sóc đời sống tâm hồn. Giống như một nhà văn Nga đã từng nói: nếu có 2 cái bánh mì, tôi sẽ bán 1 cái để mua hoa hồng. Cả tâm hồn cũng cần phải được ăn uống. Và bài học đơn giản mà sâu sắc nhất vẫn là giáo dục giá trị làm người của một con người. Biết tự trọng, biết cân nhắc, có sĩ diện, biết điểm dừng khi cần trong cuộc sống sẽ làm cho mỗi người vững vàng hơn trước áp lực của đồng tiền. Thưa quý vị và các bạn, chủ đề ngày hôm nay đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe chương trình của chúng tôi. Chúc quý vị và các bạn đón nhận được nhiều năng lượng tích cực và có một cuộc sống an nhiên.